Ôi rồi ôi ôi, ôi rồi ôi, chuyện là gì mà là chuyện ái chậm. Anh chỉ biết làm ba mẹ tự hào, xây căn nhà thật to một buồng hai tay cầm. Ôi rồi ôi ôi, ôi rồi ôi, cứ lên mang phán xét tư làm mình oai lắm. Nhìn vào sự nghiệp anh thèm chỉ nước lên giống mấy thằng biến thái nó đem chân người tắm. Mua bao nhiêu căn nhà, làm bao nhiêu show, bằng bài hát, bao nhiêu chồng về, mua bao nhiêu căn nhà, làm bao nhiêu show, bao nhiêu lần